Xin chào mọi người, mình là Ninh, là đào tạo viên tại TESP, công ty chuyên tổ chức các khóa đào tạo về phòng nổ theo tiêu chuẩn quốc tế IEC, ờ, hệ thống chứng chỉ quốc tế ICEX cũng như là ATEX của châu Âu. Thì trong quá trình đào tạo, một trong những cái câu hỏi mà thường gặp từ khách hàng đó là khi khách hàng có nhu cầu đào tạo về EX thì cái khóa học nào hay là cái chương trình nào là phù hợp với khách hàng, nhờ TESP có thể giới thiệu cũng như là hỗ trợ để lựa chọn ra cái khóa học hay là cái lộ trình để đào tạo cho học viên một cách phù hợp nhất. Ninh làm video này để giới thiệu cho mọi người một số các thông tin cơ bản để từ đó mình có được cái đánh giá và lựa chọn phù hợp nhất cho mình. Chúng ta đã biết là cái đào tạo về EX đó là về liên quan đến an toàn về phòng nổ. Cái này là một trong những cái yêu cầu mà bắt buộc theo tiêu chuẩn quốc tế IEC. Những cái người mà làm việc với thiết bị phòng nổ thì cần phải được đào tạo để hiểu về cái công việc mình làm, cũng như là để không tạo ra cái nguồn kích nổ ở trong cái môi trường dễ cháy nổ về khí hay là bụi, có đó ngăn chặn được cái sự cố về cháy nổ xảy ra. Vậy thì để mà có được cái câu trả lời cho câu hỏi này ấy, thì mình sẽ đi qua hai cái bước. Bước đầu tiên đó là mình sẽ tìm hiểu coi là những cái chương trình hay là những cái khóa học mà hiện có tại TESP là gì và mục đích của từng khóa học là gì. Thì dựa trên cái hiểu biết đó, lúc đó mình sẽ đối chiếu với cái nhu cầu thực tế của mình hay là của công ty mình để mình có cái lựa chọn phù hợp nhất, hay là xây dựng được cái lộ trình phù hợp nhất để tạo cho đội ngũ nhân viên của mình. Mình sẽ đi vào cái bước đầu tiên, đó là những cái khóa học hiện hữu tại TESP mà TESP có thể cấp. Thì tiêu chuẩn quốc tế IEC đã quy định về cái yêu cầu về đào tạo về phòng nổ là bắt buộc cho những cái người mà áp dụng tiêu chuẩn IEC. Vậy thì lúc đó các trung tâm đào tạo, các chương trình đào tạo hay hệ thống chứng chỉ quốc tế IEC, nó là những cái công cụ, nó sẽ giúp cho end user, người sử dụng thiết bị phòng nổ, có được cái lựa chọn phù hợp để mà đánh giá năng lực hay là để xây dựng cái con người phù hợp cho cái công việc ở trên cái công trình của mình. Thì hiện tại thì tại TESP có ba cái chương trình hoặc là ba cái lựa chọn mà liên quan đến năng lực con người về phòng nổ, để làm việc với thiết bị phòng nổ như ở trên slide. Thì mình có đầu tiên đó là mình nói đến những cái khóa học về phòng nổ, EX training. Về chi tiết về khóa học thì mình có thể coi trên trang web của TESP. Thì mục đích của các khóa học này đó là cung cấp kiến thức, nó giúp cho học viên là mình tham gia khóa học để mình nắm được cái kiến thức mới, nắm được cái kiến thức liên quan đến phòng nổ theo tiêu chuẩn quốc tế IEC. Từ đó mình sẽ biết được cái cách triển khai và áp dụng trên cái công việc của mình liên quan đến phòng nổ là như thế nào. Nó sẽ giúp cho mình có kiến thức. Thì với cái phần đào tạo này thì cái bài kiểm tra cuối khóa nó sẽ đơn giản hơn, nó chỉ gói gọn trong 3 ngày mình học như vậy. Và cái chứng chỉ mà mình có được sẽ là do trainer cấp. Trainer là một trung tâm đào tạo về phòng nổ rất là nổi tiếng ở Bắc Âu, thuộc về Na Uy, và nổi tiếng ở Bắc Âu. TESV trước đây là trainer Việt Nam, là một chi nhánh của trainer. Tuy nhiên có một số thay đổi, thì từ năm 2020 thì TESV trở thành là công ty độc lập và là đối tác của trainer tại Việt Nam. Trainer quản lý chất lượng, cấp chứng chỉ, và TESV đào tạo. Thì ngoài cái chương trình về training, về các khóa học về EX này ra, thì là bên TESV còn có tổ chức thi cái chứng chỉ quốc tế IECX COPC. Thì nếu mà mọi người chưa rõ cái chứng chỉ quốc tế COPC này là gì thì mình có thể tham khảo thêm ở trên trang web của IECEX hoặc là trên trang web của tsv.no, mình có thể tham khảo thêm thông tin ở đó. Hiểu đơn giản thì đây là hệ thống chứng chỉ quốc tế cho con người liên quan đến cái thiết bị phòng nổ. Thì mục đích của cái chứng chỉ này đó là nó giúp cho một người mình chứng minh được là cái năng lực, cái kinh nghiệm của mình làm việc với thiết bị phòng nổ là nó đã đạt được cái tiêu chuẩn quốc tế. Thì vì nó là chứng chỉ quốc tế nên là cái phần thi này nó sẽ khó hơn rất nhiều, nó rất là thử thách với cái người mà dự thi. Và chứng chỉ mình đạt được thì nó sẽ là do IECEX cấp, và tên chứng chỉ của mình sẽ được lưu ở trên website của IECEX
lúc đó là bất kỳ ai cũng có thể vào để mà tìm hay là mở coi cái chứng chỉ của mình được. Thì với cái phần COPC này nó chỉ có thi thôi, một người đã có kinh nghiệm, có kiến thức về EX và có năng lực rồi mình có thể đăng ký và thi, chứ không cần phải học gì hết, nó không bắt buộc phải học một khóa nào. Thì tuy nhiên trong thực tế thì những cái người mà đi đến thi chứng chỉ quốc tế COPC này thì để mà tăng cái khả năng là mình có thể đạt được đậu được cái kỳ thi ấy, thì thường họ sẽ tham gia cái khóa ôn thi, cái này gọi là khóa ôn thi. Mục đích của cái khóa ôn thi này là nó sẽ giúp cho học viên được ôn lại những kiến thức liên quan và được chia sẻ những cái kinh nghiệm để mà mình chuẩn bị tốt hơn cho cái bài thi chính thức của COPC. Trong cái lớp ôn thi này thì nó cũng có bài kiểm tra, lúc đó là nó giống như là bài để mình thực hành, mình thi thử để mình làm quen với cái kiến thức mà liên quan đến cái bài thi chính thức là như thế nào, và đó sẽ có được một số cái kinh nghiệm, mình đúc rút được một số cái kinh nghiệm để tăng cái xác suất, tăng cái khả năng mình đạt được cái kỳ thi chính thức. Thì với cái khóa này thì mục đích của nó là ôn thi nên là nó sẽ đi rất là nhanh, nó mặc định hiểu là mình đã có kiến thức rồi, mình đã có kiến thức về EX, mình đã có kinh nghiệm rồi thì mình mới tham gia cái khóa này để ôn thi và đạt cái chứng chỉ COPC thôi. Cái này thì cái khóa này nó không có chứng chỉ, nên là những cái người mà ví dụ mà mình chưa có từng được học về EX trước đây ấy, mà mình muốn thi COPC thì mình phải nên cân nhắc bắt đầu từ cái khóa học EX training để mình có kiến thức đã, rồi sau đó mình mới cân nhắc tiếp đến là cái COPC. Thì đây là ba cái chương trình mà có tại TESV. Về chi tiết từng cái chương trình này mình có thể coi thêm ở trên cái trang web TESV, trong đó mình sẽ thấy là ở với training thì có khóa nào, nội dung của từng khóa là gì, hay là với khóa học ôn thi thì có những cái khóa nào, thời gian là bao lâu, và với thi COPC thì có những cái unit nào và mình chọn cái nào cho phù hợp với cái công việc của mình, với cái yêu cầu của mình. Thì đó là ba cái chương trình mà hiện có tại TESV. Dựa trên đó thì bây giờ mỗi một cá nhân công ty mình sẽ đối chiếu lại cái nhu cầu của mình là gì và cái thực trạng về đào tạo EX của mình đang ở đâu để mình sẽ có được cái quyết định, cái lựa chọn cho phù hợp nhất. Thì nếu mà trường hợp mà người của mình hay là mình chưa có đào tạo về EX trước đây thì tốt nhất là mình sẽ bắt đầu với cái khóa học căn bản là EX General Training 3 ngày, cái khóa học tổng quát này. Mục đích của cái khóa học này nó sẽ giúp cho mình có cái kiến thức tổng quát và cơ bản nhất về EX, giúp cho mình có được cái nền tảng căn bản, từ đó chắc chắn và từ đó mình có thể phát triển lên, mình học nâng cao hơn, hay là mình có thể chuẩn bị để thi chứng chỉ quốc tế COPC. Còn nếu trường hợp mà mình đã từng được đào tạo về EX training trước đây rồi, mình có kiến thức căn bản rồi, thì hoặc là mình có thể cân nhắc để học cái khóa nâng cao về Inspection và Maintenance. Đây là một cái khóa thứ hai mà phổ biến tại TSV, bởi vì hầu hết là học viên đến là xuất phát từ các công ty mà có nhà máy đang vận hành, phải đang bảo dưỡng ở đó, nên là cái khóa học này nó sẽ giúp cho mình hiểu sâu hơn về những cái yêu cầu liên quan đến bảo dưỡng cũng như kiểm tra thiết bị phòng nổ, và cái cách xử lý những cái lỗi hay là những cái vấn đề thường gặp khi mà mình bảo dưỡng thiết bị ở trong cái công trình của mình ấy, để làm sao mà không có làm ảnh hưởng đến cái yếu tố an toàn, vẫn duy trì được cái yếu tố an toàn về phòng nổ cho thiết bị. Hoặc là mình có thể cân nhắc để thi COPC, tùy vào cái công việc để mình chọn ra cái unit phù hợp và mình chứng minh là mình đã có năng lực quốc tế về cái mảng COPC, cái unit mà mình muốn thi đó. Thì trong COPC này lúc đó là lại đến cân nhắc đến là có cần khóa ôn thi hay không, hay mình đã đủ kiến thức để thi trực tiếp COPC. Thì với cái phần này có thể Ninh sẽ có một cái video riêng để giới thiệu rõ hơn về các unit của COPC, cũng như là cái cách để mình đánh giá và các bước mình nên chuẩn bị để mà nộp đơn thi cái này như thế nào cho nó hiệu quả nhất. Đây là một số thông tin cơ bản để mà giúp mọi người có cái hình dung tốt hơn về những cái chương trình hiện có tại TESV và đưa ra cái quyết định phù hợp cho mình. Còn trường hợp nếu mà mọi người cần có thông tin nào làm rõ hơn hay có câu hỏi nào thêm thì mình có thể gửi về trang web địa chỉ mail.tesv.no. Lúc đó bên TSV sẽ kiểm tra và sẽ có phản hồi để hỗ trợ thông tin cho mình chi tiết hơn. Ok, xin chào.